đứa trẻ đều tiềm ẩn những năng khiếu khác nhau. Liệu các bậc phụ huynh có nhận ra được điều này? Và tiêu chí để họ đánh giá một đứa trẻ thông minh là như thế nào? Theo tôi mà để mà xác định được một đứa bé có thông minh hay không thì mình phải kiểm tra về toán học. Ở Việt Nam chúng ta thì thường nói đến thông minh là thường nói về khả năng toán học, chứ ít khi nghĩ đến khả năng vận động hay là khả năng tư duy ở những lứa trẻ nhỏ. Tôi thường nghĩ về toán học, có nghĩa là sự tính toán nhanh nhẹn của trẻ và sự sáng tạo. Khi bé được 3 tuổi thì chị đã cho bé đi đến làm quen với toán học ở các chương trình toán học của người Nhật. Nếu sau này mà được phát triển cái trí thông minh của trẻ thì tôi vẫn thích cho trẻ được theo cái hướng về toán học. Trái với suy nghĩ của nhiều bậc phụ huynh, các nhà giáo dục và tâm lý học đã chỉ ra rằng để đánh giá một đứa trẻ có học giỏi và thông minh hay không chỉ dựa vào khả năng logic và toán học như nhiều người vẫn nghĩ. Để giúp các bậc phụ huynh hiểu và định hướng tốt cho sự phát triển của trẻ em, vừa qua, tại Trung tâm Hội nghị khách sạn Liberty Central Sài Gòn City Point, tiến sĩ, nhà tâm lý giáo dục học người Mỹ Thomas Armstrong đã phối hợp cùng bác sĩ Thái Thanh Thủy, trưởng khoa tâm lý Bệnh viện Nhi đồng 2, thành phố Hồ Chí Minh phổ biến thuyết 8 loại hình thông minh ở trẻ em. Theo đó, trái với tâm lý của các bậc cha mẹ thường chỉ quan tâm tới loại hình thông minh logic, toán học, học thuyết chỉ ra rằng mỗi đứa trẻ đều có tiềm năng phát triển một hoặc nhiều loại thông minh khác nhau. Học thuyết các loại hình thông minh ra đời năm 1983 do Howard Gardner, giáo sư của trường đại học Harvard nghiên cứu. Theo giáo sư Gardner, ý kiến cho rằng trí thông minh chỉ bao gồm IQ là không đủ để thể hiện các trí thông minh khác nhau của con người. Ông cho rằng cần phải có một phương pháp đánh giá trí thông minh của con người một cách toàn diện hơn. Theo đó, ông đã giới thiệu về 8 loại thông minh khác nhau: thông minh ngôn ngữ, thông minh logic toán học, thông minh hình ảnh, khả năng vận động cơ thể, thông minh về âm nhạc, thông minh giao tiếp, năng lực tự nhận thức bản thân. Và cách đây khoảng 15 năm, giáo sư Gardner đã bổ sung trí thông minh cuối cùng, đó là thông minh tự nhiên. Thông minh ngôn ngữ là năng lực sử dụng ngôn ngữ để diễn đạt, tranh luận, thuyết phục, hướng dẫn có hiệu quả. Thông minh logic toán học là năng lực xác định nguyên nhân chuỗi các sự kiện, cách tư duy theo dạng nguyên nhân, kết quả, khả năng sáng tạo các giả thuyết. Thông minh không gian là sự nhạy cảm sắc bén với những chi tiết cụ thể trực quan, suy nghĩ bằng hình ảnh, hình tượng, có khả năng cảm nhận, chuyển đổi và tái tạo những góc độ khác nhau của thế giới không gian bằng hình ảnh đồ họa. Thông minh về âm nhạc là khả năng cảm nhận, thưởng thức và tạo ra các nhịp điệu. Khả năng vận động cơ thể là loại thông minh của chính năng lực cơ thể, điều khiển các hoạt động thân thể của con người và thao tác cầm nắm các vật thể một cách khéo léo. Năng lực tương tác là khả năng hiểu, cảm nhận, làm việc và tương tác tốt với người xung quanh, có khả năng nhìn sự việc dưới góc độ, quan điểm của người khác. Năng lực tự nhận thức bản thân, còn gọi là trí thông minh nội tâm, có thể dễ dàng hiểu rõ những cảm xúc của bản thân. Thông minh tự nhiên là trí tuệ nhạy bén, tinh thông việc nhận dạng và phân loại vô số chủng loại động thực vật trong môi trường. Các loại hình thông minh mà như giáo sư Armstrong nói đó thì thật sự là chúng ta có thể phát hiện rất là sớm, ngay từ trong bào thai chẳng hạn. Nhưng mà thông thường thì là với những cái kỹ thuật hiện nay thì chúng ta chưa thể nào phát hiện được. Nhưng mà cái lời khuyên tôi dành cho phụ huynh là chúng ta cố gắng trong cái giai đoạn mà con trước 6 tuổi thì bạn đã có thể nhận ra được. Và một điều tôi cũng muốn lưu ý với phụ huynh là chúng ta cố gắng làm sao mà chúng ta đánh giá từng cái loại hình thông minh, là ví dụ như thông minh âm nhạc đi thì bạn sẽ thấy là cái cách con với âm nhạc, bởi vì âm nhạc thì tất cả trẻ con đều biết hát hết. Thế nhưng ở những cái bạn mà có cái thông minh về cái âm nhạc, bạn có một cái sự say mê và bạn có thể có cái khả năng lắng nghe những cái âm điệu, những cái giai điệu mà thông thường người lớn có thể bỏ qua. Và khi bạn khoảng độ 4-5 tuổi thì bạn đã bắt đầu có thể tự sáng tác ra một cái đoạn ngắn. Tức là mình thấy cái cách của con có một cái sự say mê và có một cái sự sáng tạo. Thì lúc đó chúng ta lưu ý đến cái loại hình mà có thể là con sẽ sở hữu. Làm thế nào để các bậc phụ huynh có thể phát triển đồng thời 8 loại hình thông minh này ở trẻ nhỏ? Giải pháp rất đơn giản, đặc biệt ở những năm đầu, các bậc phụ huynh cần phải cung cấp một môi trường thuận lợi để phát triển tất cả 8 loại hình thông minh. Trong đó, phụ huynh có thể hát cùng, đi dạo ngoài trời, chơi những trò chơi liên quan đến các con số, các phép tính cộng trừ đơn giản, vẽ cùng trẻ để phát triển trí thông minh hình ảnh, hát cùng trẻ để phát triển trí thông minh âm nhạc.
và giao tiếp hàng ngày cùng trẻ. Các phụ huynh cần phải biết rằng phát triển ngôn ngữ là yếu tố rất quan trọng, vì theo kết quả nghiên cứu, số lượng từ ngữ trẻ nghe được trong những năm đầu sẽ có liên quan trực tiếp đến kết quả học tập của trẻ sau này. Một môi trường thuận lợi gồm có âm nhạc, hội họa, tự nhiên, trò chơi thông minh, đặc biệt là kể chuyện cho trẻ là yếu tố cần thiết giúp phát triển các loại hình thông minh ở trẻ nhỏ, tạo nền tảng vững chắc cho sự thành công sau này của trẻ. In all of these ways, you can help develop your children's multiple intelligences and provide them with a sound foundation for success in later life. Quý vị thân mến, có 3 yếu tố ảnh hưởng đến sự thông minh của trẻ, đó chính là di truyền, dinh dưỡng và giáo dục. Và trong 3 yếu tố này thì giáo dục và dinh dưỡng là 2 yếu tố mà cha mẹ có thể can thiệp và cải thiện một cách tốt nhất. Theo tiến sĩ Armstrong, mỗi đứa trẻ đều có khả năng phát triển nhiều loại thông minh khác nhau, nhưng điều này phụ thuộc rất nhiều vào sự kích thích mà trẻ nhận được ở nhà, khi tới trường và từ môi trường bên ngoài nói chung. Vì vậy, cha mẹ nên để bé phát triển tự nhiên trong giai đoạn đầu đời, bổ sung dinh dưỡng đúng cách. Bên cạnh các yếu tố di truyền và giáo dục, dinh dưỡng là một trong những yếu tố then chốt trong quá trình phát triển của trẻ. Tuy nhiên, nhiều bậc cha mẹ thường mới chỉ tập trung bổ sung dưỡng chất cho trí não cho bé. Điều này sẽ dẫn đến việc khuyết đi những khía cạnh còn lại. Để trẻ vượt trội và dẫn đầu, bé cần có một chế độ dinh dưỡng với một hệ dưỡng chất được thiết kế giúp hỗ trợ phát triển trí não, thể chất, hệ tiêu hóa và cả miễn dịch. Thưa quý vị, nối tiếp chương trình sẽ là không gian dành cho những ai yêu thích nấu nướng. Và ngày hôm nay đầu bếp của chương trình sẽ trổ tài một món ăn chay ngon và rất độc đáo. Hy vọng là sau khi được đầu bếp chương trình hướng dẫn thì quý vị có thể tự trổ tài để đãi cả gia đình của mình.